Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Simson Saigon Channel. Sau khi mà giúp mình hoàn thiện chiếc Simson S51 của mình xong thì hiện tại là Kristen đang dán decal cho chiếc Simson S70 của anh ấy nha. Dạ. Chiếc S70 màu hồng, độc nhất vô nhị luôn. Hello Kristen. Yeah, hello. Yeah. Very nice. Sorry, Simson. I'm super concentrated. Yeah. I have only 2 stickers with me. Yes. Bộ tem này là Chris mang từ bên Đức qua luôn nha các bạn. Yeah. Okay. Super cool now. Ok, bây giờ Chris sẽ thử khởi động chiếc S70 của anh ấy lần đầu tiên tại Sài Gòn ha. Ồ, cố lên nào. Yeah. Wow, nice. Nổ máy không vẫn chưa đủ, và để chấp cánh cho Chris thực hiện việc lái xe Simson tại Sài Gòn một lần nữa thì mình đã đưa anh ấy đi trải nghiệm vá bánh xe tại Việt Nam. Trông rất là lạ lẫm đối với Chris nha các bạn. Do ruột bị rách quá nặng cho nên là bây giờ là phải thay ruột luôn. Thì thật may là anh này là có đúng cái cỡ size của Simson nha. Hey, wow. Nice. Ok, trở về nhà thì giờ mình với Chris là tranh thủ chia việc ra làm để giúp cho anh ấy có đủ thời gian thực hiện việc chạy xe Simson ở Sài Gòn một lần nữa trước khi anh ấy trở về Đức vào chiều nay nha. Ok, bây giờ pha nhớt đổ xăng nha các bạn. Yeah, like the bartender. Yeah. Yeah. Okay. And when it's filled in and the gasoline comes off again. Yeah. Okay, ready, go. Hey Chris, nice. Ok, bây giờ bác của mình sẽ cho Chris trải nghiệm cách chỉnh xăng gió rất hiệu quả của người Việt Nam mà Chris bảo là chưa từng thấy ai chỉnh như thế ở bên Đức cả.
Yeah. In Vietnam, the people on yeah, they just like the very slow sound like that. I'm absolutely convinced since yesterday. Sorry. Yeah, yeah. Yeah. Okay. Bác mình chỉnh ok. It's okay. Oh my god. I think it's very strong. This bike has power. Yeah, very It's power. crazy. Yeah. Wow. Wow. Because when you put the gas, I see this. Yeah. Right. S70. Yeah. Wow. Tuyệt vời quá các bạn ơi. Wow. Wow, very nice, very nice. Yeah. So, how do you feel? Absolutely perfect. Yeah. Best experience in my life for a Simson. To go with my own Simson to Saigon. It's crazy. Absolutely crazy. Yeah, super cool. Super cool. Yeah. Very nice. Thank you for your support. Yeah. Cool. Saigon beer. Yeah, Saigon here. My uncle want to guide you. Yeah. How they make the rice inside the bamboo. Inside the bamboo tree. You know the bamboo tree? Yes. Yeah. They make the rice inside the bamboo. So we call it. That is a very specialized food in Vietnam. Is it cơm lam? Cơm lam. Yes. Okay. 1, 2, 3. Yo. Okay. For your Simson. Auf, Your S70. Auf meine Simson. Yeah. Auf deine S51. Okay. So Yeah. 1, 2, 3. Yo. So Kristen, I just want to say thank you for your coming here and help me to fix my Simson. Now I don't afraid of my electric and my engine now anymore, because I have the valve, I have a new exhaust, I have a new cylinder now. So Es thank war you. mir ein Vergnügen, dir zu helfen. Yeah, Und yeah, wir sehen uns im Dezember wieder. yeah. Das verspreche ich dir. Vielen Dank. Gern geschehen. Dankeschön. Yes. Bitteschön. Yeah, Ja. bitteschön. Ja. Yeah.
And want to say goodbye is Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Yeah. Yeah, Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Yeah. And very much thank you very much. Vielen Dank and Auf Wiedersehen. Yeah. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. I know. Vietnamese do not like this, but Germans do. No. You do? Okay. Yeah, now I will open the door. Okay, thank you. See you in December. In December, yes. Don't worry, I will take care of her. Take care. And I take care of your. Yeah. Yeah, it's a big backpack. It's 28 kilograms for your motorbike. 28 kilograms in my backpack. Yeah. I walked in Frankfurt 5 kilometers with my backpack because the train was broken. Okay. Okay, bye bye. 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 Bye, my friend. Yeah, see you. See you. Yeah. Dạ đúng rồi. Rồi Kristen tạm biệt trước Kristen các bạn, hẹn gặp lại vào tháng 12, đó là dự kiến thôi. Thì hiện tại là Kristen sẽ về Đức. Còn đây là xe của Kristen, chiếc S70 màu hồng, phải nói là vô cùng đặc biệt luôn. Thì Kristen đã để đây tại nhà mình. Đó. Thì lần tiếp theo Kristen đến thì anh ấy sẽ sửa cái chiếc S70 này. Còn xe mình lại về là ok này. Ok, hẹn gặp lại bạn ở những video tiếp theo. Chào.